Good morning, everyone. Xin chào buổi sáng tất cả các bạn. I would like to first thank you, Professor Kim, for the kind introduction, as well as recognize the strong partnership we have with the Vietnam Pediatric Association, without which this event would not take place. Trước hết thì tôi rất là cảm ơn phó giáo sư, tôi rất cảm ơn giáo sư Hoàng Trọng Kim đã có lời giới thiệu rất là tốt đẹp và cũng đã ghi nhận những cái mối quan hệ hợp tác giữa Hội Nhi khoa Việt Nam và NSC trong thời gian vừa qua. And I would like to thank already Dr. Grant for kindly translate the talk today. Và cũng cảm ơn bác sĩ Diệp Tuấn cũng là hỗ trợ cho cái video hôm nay. So it is my great pleasure today to talk about infantile colic and its possible management by probiotics. Và hôm nay thì rất là vinh dự để mà tôi có thể trình bày với các bạn về cái đau co thắt, đau colic, đau co thắt ở trẻ em và cái cách mà chúng ta xử lý. Chúng ta hay nói là đau bụng co thắt. I will start by talking about the infant colic and intestinal discomfort to set the scene. And then I will focus on lactobacillus respiratory as a probiotics to address the problems of colics. And I will spend some time on the clinical studies that have been published to support the benefits of lactobacillus respiratory, which will bring me to some conclusions. Và như vậy là trong phần trình bày của tôi thì đầu tiên tôi sẽ nói về một số các cái trường hợp đau bụng colic, nói về nghĩa rồi triệu chứng, rồi tỷ lệ mắc bệnh như thế nào, hậu quả nguyên nhân của nó. Kế đến thì tôi sẽ nói về vai trò của probiotic, mà cụ thể ở đây thì tôi sẽ nói về một cái con chủng đó là lactobacillus respiratory, về cái vai trò của nó trong vấn đề điều trị cái bệnh lý này như thế nào. Và tôi cũng sẽ đi qua một số các cái nghiên cứu lâm sàng hiện nay đang thực hiện và cuối cùng là sẽ còn kết luận của tôi. So let's meet Hihan. Và bây giờ thì chúng ta hãy gặp bạn Hiền, bé Hiền. Hihan is a 1-month-old baby that the mother bring him to the doctors because he has excessive crying. Và đây là một bé trai 1 tháng tuổi và nó được mang đến bệnh viện bởi vì đứa trẻ này nó khóc thường xuyên và không thể nào làm cho nó yên được. And the mother is quite worried because she would like to know if something is wrong with him. Và người mẹ thì rất là lo lắng bởi vì không biết là có điều gì xảy ra với cái con trai của mình. He is full term, he is born normally, no complication during the pregnancy nor during the delivery. Và đứa trẻ này là đứa trẻ rất là bình thường, đứa trẻ đứa con đầu lòng sanh đủ tháng và trong quá trình sanh không có vấn đề xảy ra và sinh theo cái đường bình thường đường dưới. He is a very lucky boy because he's purely breastfed and there is no issue during the pregnancy, as I already mentioned, and neither any family history of allergy. Và đứa trẻ này là một đứa trẻ rất là tốt và được bú sữa mẹ một cách hoàn toàn, và trong gia đình lịch sử thì cũng không có một cái vấn đề gì đặc biệt, cũng không có về lịch sử về hen suyễn cũng như là dưỡng. So he is all right during the day. He is feeding normally. There is no problem of sleeping during the day. But however, at the night, early evening, he starts to cry loudly, and this lasts for quite a while. Và đứa trẻ này thì nó ban ngày thì nó rất là ok, không có vấn đề gì, bú tốt, ngủ tốt, không có vấn đề gì cả. Nhưng mà tới chiều tối thì nó lại khóc rất là dữ dội và rất khó để mà có thể mà làm cho đứa trẻ mà có thể là ngừng khóc. He appears distressed, fussy, irritable. He turns red when he's crying, and in fact, he has also his legs and his abdomen that hurts him. Và đứa trẻ thì thể hiện rất là bực bội, căng thẳng, khó chịu, bứt rứt, và cái mỗi lần khóc như vậy thì đỏ ửng lên và co hai chân lên, và cái bụng thì căng cứng và mình bỏ thì chỉ là vàng cái nhiều căng cái bụng rất là nhiều. And the mother tried everything to console him, but it's not, and it takes up to 3 hours to settle down. Và cái người mẹ thì đã cố gắng mọi cách để mà có thể mà dỗ dành đứa trẻ, nhưng mà cũng chẳng làm được, tại sau 3 tiếng sau thì nó mới trở lên được. And in addition, as this child doesn't sleep during the night, it disturbs the whole family. Và như vậy thì đứa trẻ mà ban đêm cứ như thế thì nó làm ảnh hưởng đến cả một gia đình trong cuộc sống của gia đình. Like I said, for all these symptoms, his weight gain is okay, no problems. Mặc dù có những biểu hiện như vậy đó, tuy nhiên thì đứa trẻ này vẫn tăng cân hết sức là bình thường và không có vấn đề gì về vấn đề mà phát triển về thể chất của đứa trẻ. So, what is the likely diagnosis? It is probably infantile colic. Như vậy thì cái chẩn đoán của đứa trẻ này là gì? Thì có khả năng đứa trẻ này người ta chẩn đoán là cái cơn đau colic ở trẻ nhũ nhi.
So infantile colic has been defined by the classic vessel definition by the rule of 3. Và cái định nghĩa của cái bệnh này á, thì đã được định nghĩa theo cái nguyên tắc là nguyên tắc số 3. It's when an otherwise healthy infant cries for more than 3 hours, for more than 3 times a day, and 3 days a week, sorry, and for more than 3 weeks. Và nguyên tắc số 3 đó nghĩa là gì? Là có 3 cái. Thứ nhất là trên 3 giờ trong một ngày, trên 3 ngày trong một tuần và trên 3 tuần lễ. Tức là nó khóc trên 3 giờ trong một ngày. However, when you look at clinical trials, it is a simplified definition that is taken from the wrong 3 criteria, which define it as more than 3 hours a day, on more than 3 days a week, however, for more than 1 week. Và trong một số các cái thử nghiệm, các cái hợp kết lâm sàng gần đây và đặc biệt là thông qua cái hội thảo và có cái tiêu chuẩn ROM 3 đó, thì cái tiêu chuẩn ngày nay là khóc trên 3 giờ trong một ngày, trên 3 ngày trong một tuần, và chỉ cần trên một tuần là đã có thể chẩn đoán được cái bệnh này. So, infantile colic, as already mentioned, it's very difficult to soothe the infant when it's crying, but it's also accompanied by other additional symptoms. Và như chúng ta đã nói rồi thì cái biểu hiện cơn khóc co thắt kiểu này đó, cơn khóc Colic kiểu này đó, thì rất khó để mà dỗ dành làm dịu cho đứa trẻ. Và ngoài cái chuyện đó ra thì nó còn có những biểu hiện khác đi kèm nữa. So there can be flushing, constipation, distance abdomen, which when you have flatulence can also lead to distance abdomen, and it leads to cramps with the flesh legs. The feet can be crunched, as well as some regurgitation and painful facial expression, as on this picture. Và như chúng ta thấy trong cái hình này đó, thì đứa trẻ có thể đỏ bừng mặt lên, có thể có biểu hiện táo bón trước bụng, rồi co hai chân lên, có thể nắm tay siết chặt, co cứng bụng, rồi có thể có khuôn mặt biểu hiện là rất là đau đớn, vân vân, và có thể có cả tròng ngực. So infantile colic is reported in the literature to occur up to from 20% up to 40% in babies. Và cái đau bụng, đau co thắt này, đau colic này ở trẻ em đó, thì người ta thấy là tỷ lệ nó xảy ra từ 20 cho đến 40% số trẻ. And this indeed is a reflection of the difficulty to properly identify it. Và nó cũng là thể hiện cái tại sao có dao động như thế, cũng là bởi vì cái khó khăn trong vấn đề mà xác định rõ cái căn bệnh này. And it has been reported before that it was mainly in bottle-fed infants. However, research today indicates that it's common in both bottle-fed as well as breastfed infants. Và trước đây thì người ta nghĩ rằng có lẽ là cái này là xảy ra với trẻ bú sữa bình. Tuy nhiên thì những nghiên cứu sau này đã thấy rằng là nó xảy ra ở cả hai nhóm trẻ, bú sữa bình cũng như là bú sữa mẹ. And it starts generally very early in life, or the first few weeks of life. It peaks at about 6 weeks, and it can resolve by itself after 4 months. Và người ta thấy rằng nó thường xuất hiện sau vài tuần sau khi sanh, và nó đạt đỉnh lúc 6 tuần tuổi, và thường thì nó có thể tự hết đi sau 4 tháng. However, I would already to mention here, it's not because it may resolve after 4 months by itself that it is not a condition that should be addressed by the doctors. Và như vậy thì mặc dù như vậy là nó có thể là hết sau 4 tháng, tuy nhiên thì có những vấn đề mà nó xảy ra trong cái giai đoạn trước đó đòi hỏi mà các thầy thuốc phải quan tâm và phải giải quyết vấn đề này. Because as you will see later, it has short-term but also long-term effects. Bởi vì chúng ta biết rằng ngoài cái chuyện là nó có những cái tác động tức thời trong cái khoảng thời gian ngắn đó, thì nó cũng có những cái hiệu quả lâu dài sau này. And infantile colic disrupt the infant sleep. It says, I already mentioned, it starts early in the evening and goes through the night with a peak at about midnight. And by that, the infant waking up, crying a lot, it's again very disturbing for the rest of the family. Và như chúng ta biết thì cái vấn đề của những đứa trẻ mà đau có các kiểu này thì nó làm cho đứa trẻ không thể ngủ ngon giấc được, và nó cứ thức giấc là nó khóc như thế, và thậm chí nó kéo dài cho đến giữa đêm, đến 12 giờ đêm. Và như vậy thì nó làm gián đoạn, nó làm phá vỡ đi cái hoạt động của một gia đình, và rất là căng thẳng cho một gia đình. And infantile colic creates tremendous amount of psychological stress and concern for the parents. Và như thế chúng ta thấy rằng cái đau co thắt này đó, nó là một cái về rất là căng thẳng về mặt tâm lý đối với cha mẹ của đứa trẻ. And at this time, I would like to share 2 true stories on how excessive crying can affect or impact parent stress.
Và tôi muốn kể hai cái câu chuyện mà những cái cơn khóc kiểu này đó nó ảnh hưởng đến cái gia đình như thế nào. The first one is a quite sad story. It's from a very renowned alpinist, a Swiss alpinist, Erhard Loreton, who climbed most of the 8,000-meter peaks. Và một cái câu chuyện mà nó cũng rất là khá là buồn, nó xảy ra ở cái người Thụy Sĩ mà sống ở vùng Alper đó, vùng dãy núi Alper, và ở cái vùng khá là cao ở trên núi. And one would assume that an alpinist would have to, by virtue of his sports, to keep his concentration and calm during an ascension, to be always patient and calm at all time. Và cái người này là cái người mà vận động viên leo núi, và cái người này thì bản thân họ với cái đặc điểm của nó thì họ cũng rất là kiên nhẫn. But for this man in 2001, things turned bad. He shook his small babies, and because he was crying too much, and unfortunately, the baby passed away from the shaken baby syndrome. Và rất là không may là vào năm 2001 á, thì mặc dù là cái tính nghề nghiệp đó ông ta có cái tính kiên nhẫn, tuy nhiên thì đứa trẻ khóc mà ông ta không thể nào làm dỗ dành và làm dỗ dịu đứa trẻ được. Và trong cái việc mà trong cái lúc mà ông ta lắc đứa trẻ để mà dỗ đứa trẻ thì đứa trẻ đã qua đời. Mà nó trong cái hội chứng người ta gọi là hội chứng mà lắc trẻ em á, nó bị chấn động não. Now, as I already mentioned, in the night time scene that is disturbed or disturbed baby will also impact the whole family and the parents who will have to get up. Và như nãy tôi có nói là chính vì cái đứa trẻ như thế đó thì nó có thể làm trở ngại cho cả cái gia đình, và như vậy thì thậm chí bố mẹ cũng phải đầu hàng với cái tình huống đó. And this is into my second story, which is not related to colic, but how excessive crying can impact, or the negative impact that it can have on the parent. Và câu hỏi thứ hai, một cái câu chuyện thứ hai cũng vậy, tức là một cái sự khóc quá mức đó thì cũng có thể ảnh hưởng đến cái hành xử của bố mẹ. And it is my own story. Và đó là câu chuyện của tôi, bản thân tôi. My son was about 18 months when he started, for unknown reason, to wake up 2 to 3 times a night and crying. And as good parents, we were getting up every single time, and we did that for 2 to 3 months. Và đứa con này của tôi là lúc đó 18 tháng. 18 months, I say. Dạ, 18 tháng, và đứa trẻ này đó thì cứ mỗi đêm như vậy cứ thức 2-3 lần. Và với vai trò là với tư cách là một người bố mẹ cũng tốt, và chúng tôi cũng đã dạy mỗi lần như thế thì chúng tôi dạy để mà dỗ dành cho đứa trẻ 2-3 lần như vậy. So after 2 to 3 months of getting up, we were really tired, short-tempered, and indeed stressed. Và sau 2-3 tháng như thế mà chúng tôi cứ dạy như vậy đó, thì cuối cùng thì bắt đầu chúng tôi cũng là bắt đầu căng thẳng và cũng dễ nhổ cáu. And indeed, I caught myself to shake my baby one night, and we were quite lucky because we met some parents who did the same, and they gave us some advice. Và có một đêm thì tôi cũng đã rất là bực bội và tôi cũng đã lung lắc đứa trẻ. Tuy nhiên thì tôi cũng gặp được, cũng rất là may mắn là gặp được những người tương tự và họ đã cho những lời khuyên. So the advice was to just not getting up and let this child cry. So we did that, and the first night it was up to 4 hours of crying, and we did not move. But after 3-4 days, my child went back to sleep for the whole night. So that's how we solved the problem. Và cái lời khuyên là mình thôi cứ để như thế, và chúng tôi cũng đã để cho đứa trẻ khóc thậm chí tới 4 tiếng đồng hồ, và sau 4-5 ngày như thế thì đứa trẻ nó đi lặng đi và nó sẽ trở lại cái của mình. But these two stories just show how distressful it can be for the family when an infant cries for a long time. Và cái câu hỏi này cho thấy rằng một cái đứa trẻ mà khóc nhiều như thế, khóc quá mức như thế đó, thì nó ảnh hưởng đến gia đình như thế nào. In addition, parents of colicky infants have fewer leisure time with their infants. They experience less interaction, or they have more interaction problems. And indeed, as I will illustrate in a moment, the child have some problems later in life. Và như vậy thì không chỉ là nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống của gia đình, cái thời gian vui vẻ trong gia đình, nó cũng có thể về mặt sau này nó ảnh hưởng đến cái sự tương tác, cái vấn đề về tương tác cũng như là hành vi của đứa trẻ. So I can reiterate that even so it may resolve after 4 months, in practice the problem of colic should not be overlooked and taken in the perspective of the whole family.
Và như chúng ta nói thì mặc dù là nó sau 4 tháng thì nó sẽ qua thôi, tuy nhiên thì trong cái giai đoạn đó thì chúng ta cũng phải để ý làm sao để giải quyết vấn đề này, bởi vì nó có một cái tác động rất lớn đến gia đình và làm sao để mà vượt qua được cái giai đoạn đó. And again, especially when you consider the short, but also the long-term effects. Và một lần nữa thì nó không chỉ là có tác động ngắn hạn mà nó cũng có tác động cả dài hạn. So, and if we look at the parents and physician concerns with colic and digestive discomfort, on the left side you have the number of visits to the pediatrician due to this infantile colic, which go up to 25%. Và đây là cái mối quan tâm của cả bố và mẹ cũng như là của người thầy thuốc. Thì cái bên trái của chúng ta đó, là cho thấy là cái tỷ lệ mà đi thăm khám bác sĩ chuyên khoa để tìm cái tư vấn từ cái chuyện mà đau cao thắt là lên đến 25%. And when we look at the constipation, it's even more, up to 35%. Và nếu như mà do táo bón thì chúng ta thấy là cái tỷ lệ nó còn cao hơn, nó lên đến 35%. And when the physician or the pediatrician are asked what is the most relevant problems in infant nutrition, up to 33% of respondents say that it is problems with the GI tract. Và nếu như mà chúng ta hỏi thầy thuốc, cái này là phía bên bố mẹ, nếu mà chúng ta hỏi thầy thuốc đó, thì cái tỷ lệ trả lời tới 33% nói là bệnh nhân được đến tìm kiếm là vì những lý do liên quan đến cái đường tiêu hóa. So, I already mentioned that colics can have long-term effects, and I would like to illustrate that. In this first study by Rotawa, he demonstrated that the infant that had moderate to severe colic had experienced infantile colic had disturbed sleep later in life, and here it was at 3 years of age. Và đây là một cái nghiên cứu mà được thực hiện bởi tác giả là Rotawa, thì người ta thấy rằng những đứa trẻ mà có đau bụng có thắt trung bình hay đau bụng mà đau có thắt trung bình hoặc là đau có thắt mà nặng á, thì sau này nó có những rối loạn về giấc ngủ, sau này ngay cả lúc 3 tuổi nhiều hơn là những đứa trẻ mà không có. And similar results were observed by Sabino in infants 10 years old that had excessive crying when they were born, and they also show some sleep problems, significantly higher sleeping problems compared to the non-colicky infants. Và một cái nghiên cứu khác bởi Sabino nghiên cứu cho những đứa trẻ mà 10 năm lúc 10 tuổi, nhưng mà những đứa trẻ này phân ra hai nhóm mà trước đây có những cái cơn đau mà colic với cái nhóm không có, thì cái nhóm mà có cơn đau colic thì cũng có những cái rối loạn với giấc ngủ nhiều hơn hẳn so với cái nhóm kia. And those infants that suffered from colic in the few weeks of life, the early few weeks of life, they also had more abdominal pain compared to the non-colicky infants. Và cái tỷ lệ mà có đau bụng cũng nhiều hơn ở nhóm trẻ mà trước đây có colic so với cái nhóm mà không có. Tức là những cái này là những cái nghiên cứu sau này, giai đoạn sau này của những đứa trẻ mà trước đây đã từng bị đau bụng colic. And also there is a lot of research that has been performed on colic. The etiology or the cause for the development is still elusive. Và đây là những cái nghiên cứu về tìm hiểu về cái bệnh căn của cái đau bụng colic này, thì nói chung là cái bệnh căn của nó thì cũng chưa được xác định một cách rõ ràng. It is considered to be multifactorial with aspects on the gastrointestinal tract, some theories that are related to behavioral or psychological issues, as well as dietary factors. Và người ta cho rằng đó là có thể là do nhiều yếu tố đóng góp vào cái vấn đề này. Một trong những yếu tố đó là cái vai trò của cái hệ tiêu hóa liên quan đến cái đường tiêu hóa. Và cũng có những cái giả thuyết cho rằng, liên quan đến hành vi và tâm lý của đứa trẻ, và cũng có những vai trò trong các yếu tố liên quan đến chế độ ăn và dinh dưỡng. And if we look at the gastrointestinal tract, we have a possibility of impeded gut motility. The mucosal barrier can be immature, which give leakage and issues. Gastroesophageal reflux has been proposed, as well as some hormonal possibilities, gut inflammation, and one important one, gut microflora imbalance. Và liên quan đến cái đường tiêu hóa thì người ta thấy rằng có liên quan đến cái tình trạng vận động của ruột nó bị cản trở, và cái sự không trưởng thành của cái hàng rào niêm mạc. Rồi có tình trạng là trào ngược dạ dày thực quản, và nó có liên quan cả những cái hormone ở đường ruột, ví dụ là botulinum v.v. Và có tình trạng viêm ở ruột. Và một cái điểm mà cần lưu ý đó là cái sự mất thăng bằng đi về cái hệ vi khuẩn trí ở trong đường ruột.
Just to mention with the dietary factors for the lactose intolerance, if the lactose cannot be broken down by the lactase, such as in lactase deficiency, then this can lead to flatulence and abdominal pain. Và liên đến với các cái tội liên quan đến chế độ ăn ấy, thì một những cái mà chúng ta có thể nói đó là liên quan đến tình trạng là không dung nhận lactose, và do cái tình trạng là thiếu cái men lacta thì không thể nào mà thủy phân được cái lactose như trong cái hội chứng mà thiếu hụt lactase không qua. So I also mentioned constipation. Constipation can come from different causes, such as delayed or disturbed colonization of the intestinal tract. It can be due to the immature gut motility. At the weaning time, there is introduction of solid foods, which can change the stool consistency. And in some cases, especially during the summer, if the infant does not receive sufficient fluid, this can also affect the stool. Và cái táo bón thì nó cũng có thể gây ra một cái vòng quẩn mà nó làm nặng thêm cái tình trạng táo bón của một đứa trẻ. Mà cái tình trạng táo bón này nó có thể liên quan đến là có thể là cái tình trạng mà cái vận động của ruột nó chưa được trưởng thành. Nó có thể liên quan đến vấn đề mà chúng ta cho ăn dặm, và những cái thức ăn dặm đó nó có thể ảnh hưởng đến cái sự vận động của ruột, và nó có thể liên quan đến ví dụ vào mùa hè thì bắt đầu là ăn những cái gọi là liên quan đến cái thực phẩm ngũ cốc thì cũng thể ảnh hưởng đến cái tình trạng táo bón và cái chất phân của đứa trẻ. And this can lead to a vicious circle. An infant that has constipation will have pain in defecation and our stool, and he will want to avoid to have the pain, so he withholds the stool, which leads to stools being even harder, and again, more abdominal pain, and you have a vicious circle. Và nó tạo ra cái vòng luẩn quẩn bệnh lý, vòng xoắn bệnh lý. Tức là khi mà táo bón thì nó gây ra tình trạng đau khi đi ngoài, phân thì cứng và nó gây đau. Và mỗi lần đi cầu đau như thế đó, thì đứa trẻ bình thường là nín không muốn đi cầu, đây đi cầu quá đau. Và nín như thế thì phân nó lại càng cứng thì càng đau bụng nhiều, càng đau bụng nhiều thì càng táo bón, và thế là nó tạo thành một cái vòng xoắn bệnh lý như vậy, vòng luẩn quẩn như vậy. So why probiotics? Như vậy thì tại sao lại là có vai trò của probiotics, lợi khuẩn, thành phần lợi khuẩn? So we all know that the microbiota is homeostasis of the microbiota is very important. It plays a key role in maintaining health and well-being. Và như chúng ta biết rồi, cái vai trò của probiotic cũng như là vi khuẩn trí trong đường ruột nó rất quan trọng đối với vấn đề duy trì cái tính lành mạnh, khỏe mạnh của cái đường tiêu hóa. And in the case of looking at the gastrointestinal tract, it can reduce discomfort through various mechanisms, which include the gut motor functions through different receptors or interaction with the intestine. It can modify the gut motility, and this is through what we call the short-chain fatty acid. When a probiotic or a bacteria is in the large intestine, it is fermenting the fibers, and it's producing some molecules that can influence the gut motility. And it can also influence the duration of the transit. Và như vậy thì chúng ta biết rồi thì là những cái tác động của những cái vi khuẩn trí hay là lợi khuẩn ở trên cái đường ruột là nó thông qua nhiều cơ chế khác nhau. Nó thông qua vấn đề tác động đến những cái receptor chuyên biệt ở trên các cái tế bào biểu mô của đường ruột, và nó có thể liên quan đến vấn đề mà ảnh hưởng đến việc sản xuất ra cái chuỗi axit chuỗi ngắn, và nó ảnh hưởng đến cái sự vận động của các cái nhu động của ruột. Và nó cũng liên quan đến vấn đề mà sử dụng một số các cái chất xơ ở trong đường ruột để mà tạo ra những cái chất mà nó ảnh hưởng đến cái nhu động của ruột được, cũng như là ảnh hưởng đến cái về mặt chức năng hàng rào của ruột. Và như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái sự vận chuyển của ruột, của phân qua cái ruột của một đứa trẻ. So probiotics, I think you all know what a probiotic is today, but I would like still to give the definition. Và tôi nghĩ bây giờ chúng ta nói về probiotics, tôi nghĩ là tất cả chúng ta đều đã biết về probiotics rồi đó. Và tôi chỉ muốn nói một cách ngắn gọn về cái định nghĩa của probiotics. Probiotics are living microorganisms which, when administered in adequate amounts, confer health benefit to the host. Và nó là những cái vi sinh vật sống mà khi bổ sung với một số lượng đầy đủ thì nó sẽ có lợi cho cái ký chủ. And a number of benefits have been given for probiotics in the literature. Và chúng ta biết là những cái kết quả mà tốt đẹp của nó đó thì cũng đã có rất nhiều bài báo nói về vấn đề này. It includes preventing growth of pathogen and displacing pathogen through competition for nutrients, which together will decrease the risk of infections.
Và chúng ta thấy là có những loại vi khuẩn khác nhau, mà những cái loại vi khuẩn này nó sẽ cạnh tranh với về mặt dinh dưỡng với những cái vi khuẩn mà có tính chất gây bệnh. As you will see, it can also influence the microbial ecosystem. Và như chúng ta thấy là nó có các cái loại Bifidobacterium, lactis là longum. It has an influence on the gut function and nutrient uptake as well as on the immune system. Và chúng ta thấy là nó cũng điều hòa cái hệ thống miễn dịch cũng như là cái hệ mà vi sinh vật sinh thái của cái đường ruột. However, I would like to just complete here is that when we talk about probiotics, the two main probiotics that have been studied in the literature and that are a lot of that are available is for Bifidobacteria and Lactobacillus. Tôi cũng muốn nói là nó có hai giống chính là Bifidobacteria và Lactobacillus. And the yeast Saccharomyces boulardii is also considered a probiotics, and it has been successfully used for treating diarrhea. Và một loại nữa là nấm thì nó cũng là được xem như cái loại là Saccharomyces boulardii thì cũng được xem như là một loại probiotics và thường nó được sử dụng trong vấn đề điều trị là tình trạng tiêu chảy. But the probiotics I would like to focus today is Lactobacillus reuteri. Và cái mà probiotics mà tôi muốn nhấn mạnh ngày hôm nay đó là Lactobacillus reuteri. Lactobacillus reuteri is present in the tooth of the human body. It is found in all the digestive tracts. Và cái loại này thì nó có mặt ở khắp nơi ở trên cơ thể của chúng ta, ví dụ như là chúng ta có thể tìm thấy ở cái đường tiêu hóa. And I mentioned here that it is present in the vagina because when the infant is born naturally, that's away by swallowing a bit of the amniotic fluid and some of the cells of the inoculum and giving the start for his own microflora. Và nó cũng tồn tại ở trong cái âm đạo của người mẹ, và khi đứa trẻ sinh ra thì đứa trẻ cũng thể nuốt một số dịch, cũng kể cả nuốt cái dịch ối của đứa trẻ, và do đó mà cũng đã tạo ra được những cái vi khuẩn mà tồn tại ở trong cái ruột của đứa trẻ. And the Lactobacillus reuteri that is used in a product that are available has been initially isolated from the human breast milk of the Peruvian mothers. Và nó đã được sử dụng để bổ sung vào trong một số cái sản phẩm và điều trị trong dinh dưỡng cũng như là trong điều trị, và nó đã được khởi nguồn của nó là lấy ra từ ở trong sữa của một bà mẹ ở Peru. And when we talk about Lactobacillus reuteri, it has been suggested that it has multifactorial mechanisms of action to improve the symptoms of colic as well as the symptoms related to minor gut discomforts. Và có rất nhiều những nghiên cứu nói về cái vai trò cái cơ chế tác động, và nó có thực sự là nó có thông qua nhiều cơ chế khác nhau mà ảnh hưởng đến cái tình trạng làm giảm cái biểu hiện của cái đau colic cũng như là những cái biểu hiện mà rối loạn của đường tiêu hóa. And the main mechanism that I propose is to modulate the gut flora, to modulate the immune and inflammatory responses, to promote the postnatal intestinal neuronal development and thus improving gut motility, as well as inhibiting visceral pain, so decreasing the abdominal pain, and it also normalizes the disturbed sleep. Và những cái cơ chế thì cũng đã liệt kê đây, ví dụ như là điều hòa hệ vi sinh đường ruột, điều hòa đáp ứng miễn dịch và đáp ứng viêm đại ruột, thúc đẩy sự phát triển của các tế bào thần kinh ruột sau sinh và cải thiện nhu cầu nhu động ruột, và ức chế đau nội tạng và bình định hóa cái sự xáo trộn về giấc ngủ của một đứa trẻ. So I will not cover all these mechanisms, but in the next part of my talk, I would like to talk about the clinical studies supporting some of these benefits. Tôi sẽ không lượt qua tất cả những cái cơ chế tác động của nó. Tuy nhiên, ở cái phần trình bày tiếp theo thì tôi sẽ nói một số những cái nghiên cứu lâm sàng để nói về những cái lợi điểm của cái probiotic này. So first of all, when we talk about probiotics and including them into a product for infants, it is the most important part is its safety. Và đầu tiên là khi mà chúng ta nói rằng chúng ta đưa cái này vào trong các cái sản phẩm và cho sử dụng thì chúng ta quan trọng nhất vẫn là cái tính an toàn. And with Lactobacillus reuteri, in the end of November 2012, there were 82 studies in more than 5,700 subjects that completed and that have used these probiotics. Và chúng ta thấy là cho tới năm 2012 á, thì có 82 cái nghiên cứu và có hơn 5.700 đối tượng đã tham gia trong các cái thử nghiệm lâm sàng có chứng, thì
And since then, there's only one or two more studies, and I understand there was about 5 more studies ongoing. Và từ đó cho tới bây giờ thì có thêm khoảng 1-2 nghiên cứu đã thực hiện và có khoảng 3 đến 5 nghiên cứu đang tiếp tục tiến hành. In addition, it has a history of safe use. It is used in commercial products worldwide since 1996, and in Europe in infant formula since 2005. Và về mặt an toàn, về tính an toàn của nó, về lịch sử của nó đó, thì thật ra cái sản phẩm này đã được đưa vào sản phẩm mà mang tính chất là thương mại trên thế giới từ năm 1996 và đối với châu Âu thì bắt đầu từ năm 2005. And importantly, the U.S. Food and Drug Administration considers it as generally recognized as safe, indicating that it can be used into infant formula. Và đặc biệt là theo cái cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ đó thì đã công nhận đây là một cái loại được xem như là an toàn và cho phép được bổ sung vào ở trong cái sữa công thức của đứa trẻ. And finally, the French government also initiated or gave a statement of safety used for infant formula. Và cái hồi nãy là Mỹ của Hoa Kỳ, còn cái mà cơ quan của Pháp đó, thì cũng vậy và cũng đã chứng nhận cho là an toàn và chúng ta có thể bổ sung vào ở trong cái sữa công thức của trẻ. So now, looking at the benefit of lactose regularly, it has been shown to reduce colic and crying time in this study by Savino. First of all, when we look at the crying time was decreasing in both groups, and at day 21, it was significantly different, with the crying being about 35 minutes in the treated group and 90 minutes in the non-treated groups. It is not this data. Và cái nghiên cứu ở đây là nghiên cứu bởi cái nhóm của Savino, thì người ta thấy rằng người ta nghiên cứu về cái giảm cái colic cũng như là cái thời gian khóc của đứa trẻ. Và đến ngày thứ 21 người ta thấy rằng ở cái nhóm trẻ mà được bổ sung cái probiotic là lactobacillus reuteri đó, cái thời gian khóc là khoảng 35 phút. Trong khi ở cái nhóm mà placebo là nó chỉ 90 phút. The number of responders was significantly higher at already at day 7, at day 14 and day 21 in the treated group compared to the placebo group. Thì người ta thấy rằng ở ngày thứ 7, ngày 14 cũng như ngày 21 thì cái tỷ lệ mà có đáp ứng đó cao hơn ở cái nhóm mà được dùng L-reuteri so với cái nhóm không có ở cả 3 cái giai đoạn khác nhau, 3 cái thời điểm khác nhau. So in fact, with this study that was the first with the placebo control, this study has received a lot of positive comments. The first here is by Dr. Kavanagh, who is an expert, who indicated that it is in the publication that it is a well done randomized double-blind trial with a placebo control group, and that the results are statistically and clinically compelling and promising. Và người ta thấy rằng đây là một trong những nghiên cứu mà có chứng placebo rất rõ ràng và là một cái nghiên cứu mà đã được đánh giá rất là cao và cho rằng đây là một cái nghiên cứu mà có ý nghĩa thống kê, có tính hấp dẫn về lâm sàng và có đầy hứa hẹn, tức là hứa hẹn về mặt hiệu quả của nó. And looking at internet on the Medscape, in 2010, this was the most read clinical trial. The number 1, 2, and 3 are reviewed and not a clinical trial. Và nếu mà chúng ta đọc ở trong cái Medscape, trong những cái bài mà được đọc nhiều nhất trong cái năm 2010 đó, thì chúng ta thấy ở đây chúng ta cũng có một cái bài về cái thử nghiệm lâm sàng này, trong khi 3 bài kia thì không phải thử nghiệm lâm sàng. But it was also stated that this study should be duplicated in different settings with different investigators to strengthen the evidence base for this particular intervention. Tuy nhiên thì người ta cũng nói rằng cái nghiên cứu này cần phải được lặp lại ở những cái khung cảnh môi trường khác nhau với những nhà nghiên cứu khác nhau để mà có củng cố thêm cái bằng chứng cho cái sự can thiệp này. And that's what the group of Dr. Chayarska did by looking again at the crying time in infants, and the crying time of the infants was significantly different at the end of the treatment at day 21, and even after stopping the treatment 1 week after. Và khi mà người ta ở đây có nghiên cứu về cái giảm cái thời gian khóc qua thời gian đó của một cái tác giả khác, thì người ta thấy rằng cái hiệu quả của nó là ở cuối cái đợt mà điều trị đó thì nó giảm so với cái nhóm mà nhiễm chứng, và cái hiệu quả này nó còn kéo dài cho tới 1 tuần sau khi mà chúng ta đã ngưng dùng thuốc rồi.
And as for the Sabino studies, the number of respondents in this study were also higher in the lactobacillus rhetoric treated group compared to placebo. Và cái nghiên cứu của Sabino thì đánh giá về cái tỷ lệ đáp ứng có nghĩa là phải như là giảm từ 50% đó, thì người ta thấy rằng cái nhóm mà có điều trị thì đáp ứng nó cao hơn hẳn so với cái nhóm mà không có điều trị. And in another studies, there was also a decrease in the colic expressed as a crying type in infants receiving the probiotics after 1 month compared to placebo. Và đây cũng là một cái nghiên cứu về so sánh về cái sử dụng cái probiotic ở những cái trẻ mà bị đau colic á, và giữa hai nhóm và dùng placebo và dùng cái laboratory. And in this study, Dr. Inrio also looked at an aspect of the health economics and demonstrated, and also this will have to require more studies, but demonstrated that the use of laboratory resulted in an estimated mean saving per patient of 88 euro, and for the family, and an additional 104 euro for the community during the time of the colic intervention. Và trong cái nghiên cứu này người ta cũng đánh giá về cái hiệu quả về mặt chi phí, thì người ta cũng thấy rằng nó tiết kiệm hơn cho mỗi đứa trẻ là khoảng 85 euro. Now, I would like to ask if you can raise your hand. Do you know, are you familiar with systematic review and meta-analysis? Please raise your hand if you are. Và bây giờ tôi muốn hỏi các bạn là các bạn có quen với lại cái cách phân tích gộp không? Tức là phân tích hệ thống hoặc là phân tích gộp, meta-analysis hoặc là systematic review, có nghĩa là người ta tổng quan lại mang tính chất hệ thống. Thì chúng ta có biết không? Thì chúng ta giơ tay lên, nếu ai đã biết về cái này thì giơ tay lên. Okay, so I will give a few words on first what is a systematic review. Và tôi sẽ nói một số giải thích một tí xíu về cái tổng quan hoặc là những các hệ thống. So a systematic review is a thorough and comprehensive way of interrogating the medical literature. Cái mà tổng quan hệ thống có nghĩa là chúng ta xem lại một cách có tính hệ thống và toàn diện tất cả những cái thi văn ở trên thế giới. So you need to have specific questions. Then you need to have a source of database for where you can find the information. And then you have to have a strategy for searching the database that bring you to collect a number of articles that are relevant to your question. Trước hết thì chúng ta phải có cái câu hỏi chúng ta đặt ra để mà chúng ta tìm hiểu về vấn đề gì. Kế tiếp là chúng ta phải có cái nguồn để mà chúng ta tìm được những nguồn thông tin đó. Và cái thứ ba là chúng ta phải có cái chiến lược làm sao chúng ta tìm được cái nguồn thông tin đó nó thích đáng đối với cái câu hỏi mà chúng ta đang quan tâm. And then you can analyze each one of these articles that are relevant and make an overall conclusion on your analysis. Và sau khi mà chúng ta tìm ra được những cái bài mà nó thích đáng với cái câu hỏi của chúng ta, rồi sau đó chúng ta xem hết tất cả lại để mà phân tích, để mà có cái kết luận cho cái câu trả lời, cái câu hỏi của chúng ta, có câu trả lời cho cái câu hỏi của chúng ta. And now a meta-analysis, because I'm going to present some of the data through meta-analysis. A meta-analysis can be performed following, for instance, a systematic review when the studies are homogeneous enough between each other to combine them to make new statistical analysis and improve the power and the conclusion. Còn cái meta-analysis có nghĩa là cái việc mình gọi là phân tích gộp á, thì phân tích gộp thì chúng ta tìm ra được những cái nghiên cứu mà tương đối là đồng nhất, tức là tương đối đồng nhất về các nghiên cứu, thì những cái nghiên cứu đó chúng ta sẽ gộp lại để mà chúng ta tạo ra được một cái số lượng đáng kể những đối tượng tham gia để mà làm tăng cái sức mạnh của cái kết luận của các cái nghiên cứu này. And this is represented through the forest graph, and I would like to explain also some of the details. Và đây người ta gọi là forest graph, thì tức là cái biểu hiện của cái này thôi, tức là cái cách trình bày sẽ là cái dạng như thế này. Đó. So a forest graph has an axis that goes into on the right, it favors the control. If you are on the left, it would favors the treatment. Ví dụ như trong cái hình ảnh forest này đó, thì chúng ta thấy rằng nếu mà vượt phía bên phải của cái trục này đó, đó là ủng hộ cho cái nhóm chứng, còn nếu tức là thuận lợi cho nhóm chứng, còn nếu mà
nó vào phía bên trái này thì nó là ủng hộ và thuận lợi cho cái nhóm sử dụng thuốc, ví dụ đây là probiotic. And for each of the studies presented here, the three that I just, one was in 2007, but the Savino 2010 and the Chayevska that I just presented, you would have a final conclusion that is shown by a square for a box. Và đối với mỗi cái nghiên cứu, ví dụ như nghiên cứu của Savino năm 2007, rồi năm 2010 và nghiên cứu của Chayevska năm 2013, thì mỗi cái nó được thể hiện bởi một cái như là đây, một vùng này, một đây là chấm gì đó ở đây. And the size of the box is a function of the weight that the study has. The more subject you would have in a study, the bigger the box, because the more power you have into your study. Và cái kích cỡ của một cái khối vuông như thế đó, nó thể hiện cái sức nặng, trọng lượng của cái nghiên cứu, tức là nó cái tính kết lượng, cái power, tức là cái độ mạnh của cái kết lượng của nó càng lớn. And then you have this bar here, which is a 95% confidence interval. Và chúng ta thấy là có một cái đường ngang như thế này, cái vạch như thế này đó, thì cái vạch này nó thể hiện cái độ rộng của 95% cái khoảng trên cạnh. And if the bar doesn't cross the vertical bar here as a zero, then it means that it is significant. Và nếu như cái thanh này mà nó không chạm được cái trục tung này đó, cái trục tung zero này thì có nghĩa rằng nó có ý nghĩa thống kê. So now coming back to the lactobacillus surgery to prevent or treat excessive infant crying. Và bây giờ chúng ta trở lại với cái trường hợp mà sử dụng cái lactobacillus surgery này trong cái trường hợp mà đứa trẻ bị đau phò thắt. In this meta-analysis, looking either at the median difference, you can see that the three studies have a beneficial effect for the probiotic. Và trong cả ba cái nghiên cứu này, chúng ta thấy mỗi cái nghiên cứu này thì cho thấy rằng nó có hiệu quả của probiotic trong việc làm giảm cái tình trạng đau phò thắt. And now when you combine all these studies and do the statistics on them, you have a larger group because you combine all the subjects, and then you can see that there is a strong effect for lactobacillus surgery to prevent or treat the excessive crying. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng nếu mà chúng ta gộp ba cái này lại đó, thì dĩ nhiên chúng ta có một cái nhóm lớn hơn rất nhiều, chúng ta thấy có hình nó bự hơn. Và cái nhóm này nó cũng nằm phía bên tay trái này, và nó cũng thể hiện rằng nó có hiệu quả đối với trường hợp mà đứa trẻ khóc quá mức. And the conclusion of the authors was that L-retinue may be effective as treatment for crying in exclusively breastfed infants with colic. Và để mà kết luận thì người ta thấy rằng cái lactobacillus surgery này có thể hiệu quả trong việc điều trị những đứa trẻ nhũ nhi mà bú sữa mẹ mà không có mức. But as usual, we always request for a larger study. Và tất nhiên là cũng như mọi khi chúng ta đòi hỏi phải có một cái số lượng lớn hơn đối tượng tham gia vào các cái nghiên cứu. So in other studies, there was here is another meta-analysis that has been performed. The same studies because they are limited longer right now, but they looked at different time points. Và đây là một cái nghiên cứu khác, nhưng mà người ta nhìn vào những cái thời điểm khác nhau, tức là nhìn vào cái thời điểm khác nhau xem nó hiệu quả như thế nào. So there was no difference at time zero at initiation of the treatment. Then you have day 7, day 14, and day 21, where you can see the effect being stronger. And then after stopping here the intervention, you can see that day 28 was also a benefit. Và như vậy đây cũng là những nghiên cứu khác nhau, và đây là cái nhóm nghiên cứu mà ở thời điểm zero, tức là mới bắt đầu nghiên cứu, thì chúng ta thấy đây là cái điểm zero, thì chúng ta thấy là nó không có hiệu quả, nó đụng vào cái đường dọc này. Tới ngày thứ 7 thì chúng ta thấy là bắt đầu nó dời qua trái, có vẻ có hiệu quả hơn, rõ ràng hơn. Còn ngày thứ 14 và ngày thứ 21 thì rất rõ nó lệch hẳn về phía bên trái, chứng tỏ là nó có hiệu quả. Và thậm chí cái hiệu quả này nó còn kéo dài một tuần sau đó khi mà chúng ta đã ngừng can thiệp. And this was at the crying time, and if you look at the respondents, the success was similar. Cái này là liên quan đến cái thời gian khóc. Bây giờ chúng ta hãy nhìn về cái tỷ lệ đáp ứng phía bên tay phải. So the conclusion again for the authors is that L-retinue may be effective for treating it as a strategy for crying in exclusively breastfed infants with colic. Và cái kết luận nói rằng lactobacillus surgery có lẽ là hiệu quả trong việc trong như là một chiến lược điều trị đối với trường hợp mà trẻ bú sữa mẹ mà khóc qua mức với cái tình trạng mà đau colic. However, in a very recent publication, April 1st of this year, so a few days ago,
a study came out that reported there was no beneficial effect of using embroidery, and that's what science is all about. Và có một cái nghiên cứu mới ra trong năm nay thôi thì nó nói rằng không có cái hiệu quả, tức là lactobacillus không có hiệu quả gì trong vấn đề mà làm giảm cái tình trạng đau cột thắt ở trẻ nhiễm nhiên. In these studies, they look at the combination of crying and fasting, crying or fasting alone. And as you can see this time, there was no differences in placebo or in control or the treated group. Và trong cái nghiên cứu này thì người ta đánh giá hoặc là tình trạng khó chịu, hoặc là tình trạng khóc, hoặc là cả hai, khóc và tình trạng khó chịu. Thì người ta đánh giá giữa hai cái nhóm, một là placebo và nhóm thứ hai là nhóm dùng probiotic. However, there was a number of issues with the studies. Tuy nhiên thì có một số những cái vấn đề trong cái nghiên cứu này. This was in all the patients were in an emergency setting. Và đây là cái nghiên cứu mà tất cả các đứa trẻ này đều nằm ở trong cái khung cảnh là cấp cứu. Many of the infants were receiving drugs. Nhiều đứa trẻ đang sử dụng thuốc. And in addition, a number of the mothers as well as the children were receiving other probiotics. Và ngoài ra thì số lượng trẻ khác nhiều như là bà mẹ thì đang sử dụng những cái loại probiotic khác. But in this publication, they still did a meta-analysis, including their own studies. Và trong cái nghiên cứu này nó cũng có một cái phân tích gồm mà bao gồm cả cái nghiên cứu của cái nhóm nghiên cứu mới này của bản thân của họ. So, and on the upper panel you have what I showed before, and on the second panel on the bottom you have the same meta-analysis, but this time with the addition of this study. And you can see that even if this study was not positive for treating colics in those infants, the overall is still very beneficial. Và như hồi nãy chúng ta thấy cái nghiên cứu trước đó thì chúng ta nó có hiệu quả. Và khi chúng ta thêm vào cái nghiên cứu này chúng ta thấy là nó nằm ở đây, có nghĩa là cắt ngay cái đường này, có nghĩa là nó không hiệu quả gì. Nhưng khi gộp lại hết á, thì nó vẫn nằm phía bên tay trái, có nghĩa là nó vẫn thể hiện rằng nó có hiệu quả. So now let me shift a bit on looking at the digestive discomfort, looking first at some aspects of the upper GI tract motility. This is reflux, and second to the lower GI tract motility, looking at constipation and some abdominal pain. Và cái cơ chế tác động của nó thì nó có thể ảnh hưởng đến cái phần hệ đường tiêu hóa trên và liên quan đến tình trạng trào ngược, cũng như là liên quan đến đường tiêu hóa dưới, liên quan đến tình trạng đau bụng cũng như là tình trạng táo bón. First on the upper GI tract. Trước đó thì chúng ta hãy nói về cái phần đường tiêu hóa trên. The GI tract motility measured as gastric emptying was better or higher when infants received the probiotic compared to infants that were fed placebo. Thì đối với những trẻ thượng tháng, nếu mà chúng ta sử dụng một probiotic thì chúng ta thấy là cái thời gian mà phóng cái dạ dày, làm rỗng dạ dày thì nó tốt hơn, cái tỷ lệ nó tốt hơn so với cái nhóm trứng. And this was observed in germ infants, but also in preterm infants. Và điều này cũng quan sát được ở nhóm trẻ sinh thiếu tháng. Where the preterm infants receiving the probiotics had a higher percentage of gastric emptying, closer to the breast milk, and higher than the formula-fed infant. Và với cái mà những trẻ mà được bổ sung probiotic thì rõ ràng là cái tỷ lệ mà làm rỗng dạ dày tốt thì nó tương đương với lại cái nhóm bú sữa mẹ mà cao hơn so với cái nhóm kia, nhóm bú sữa công thức dạ dày được. And looking at the regurgitation in these two studies, the first one is both are by embryo. In the first one, the probiotics was given for 30 days, and during the last 7 days, they looked at regurgitation episodes, which was lower in the probiotic group compared to the placebo group. Và nếu mà đây là một cái nghiên cứu liên quan đến trào ngược, cũng là cái nghiên cứu này được thực hiện bởi tác giả là Intrio, thì người ta thấy rằng vào 7 ngày cuối của cái quá trình can thiệp thì người ta thấy cái nhóm trào ngược mà có sử dụng probiotic nó cũng thấp hơn so với cái nhóm mà dùng giải dược. And in the other studies, the number of infants was much larger, and the probiotic was given for 90 days, 3 months. And again, you had a lower number of regurgitation per day compared to the placebo group.
Và nếu mà chúng ta ở một cái số lượng tham gia nhiều hơn, đối tượng nhiều hơn và kéo dài hơn cho đến 90 ngày, tức là 3 tháng tuổi đó, thì người ta thấy rằng cái nhóm mà có bổ sung thì cũng có số lần mà bị trọng lượng nó cũng thấp hơn so với nhóm dư. Looking at respiratory supplementation that reduce constipation, now we're going to the lower GI tract. Looking at the bowel movement frequency as a number of subjects, that if we took the number of subjects on the y-axis and the infant with 1 to 2 bowel movement per week, 3 to 4, 5 to 7, you can see that infants that receive the lactobacillus respiratory with spine have more bowel movements compared to the placebo. Và khi mà chúng ta bổ sung cái lactobacillus respiratory để xem có làm giảm táo bón của những đứa trẻ mà nhũ nhi sanh đủ tháng và khỏe mạnh hay không á, thì người ta thấy là đây là thông qua theo tuần khác nhau, và đây là cái số lần mà đứa trẻ đi cầu, ví dụ đây là 1-2 lần trong một tuần, 3 đến 4 lần trong một tuần và 5-7 lần trong một tuần. Thì qua thời gian thì chúng ta thấy là ở đây chúng ta thấy là cái số lần đi 1-2 lần trong một tuần nó nhiều, tức là màu đen nó nhiều, nhưng mà qua thời gian chúng ta thấy là nó đã không còn, và chủ yếu là nó đi cầu 3-4 lần và chủ yếu là 5-7 lần trong một tuần. And also not significant was a trend for soft stools. Và nó cũng có cái biểu hiện cho thấy rõ là cái phân nó cũng mềm hơn. And finally, looking at constipation as a primary outcome in 1 month of life in these studies, constipation was 43% lower in the infant that were fed with the lactobacillus respiratory compared to placebo, and this is measuring the number of stools per day. Và khi mà cái hồi nãy là chúng ta nói về cái số lần đi, còn cái này là nói về táo bón, thì người ta thấy rằng nó cũng là giảm được 43%, tức là nó tăng được cái tần suất mà nó đi nhiều hơn 43% so với cái nhóm mà dùng giả dược, và ở đây cái độ tu của nó là số lần đi ngoài trong một ngày. And finally, the pain intensity. I mentioned that you can have abdominal pain, and in these studies they looked at the pain intensity measured in the infant receiving probiotics versus the placebo, and the pain intensity was decreasing faster into the infant that received the probiotics compared to the control group. Và khi mà người ta đánh giá về cái cường độ đau đó, thì người ta thấy rằng ở cái nhóm mà dùng probiotic thì cái cường độ đau nó ít hơn so với cái nhóm trước. And when looking at the pain frequency, it was similar decrease into the two groups, but with the time it was decreasing significantly, and indeed, as I mentioned, that with the time, colic can resolve. So the pain frequency is decreasing in both groups. However, the pain intensity is with the beneficial effect of the probiotics. Và cái tần suất thì chúng ta thấy nó cũng giảm. Thì cái tần suất nói chung thì nó cũng giảm cả hai nhóm qua thời gian. Tuy nhiên thì cái cường độ thì rất rõ trong cái nhóm mà sử dụng probiotic. Cái cường độ đau thì rất rõ. So this leads me to my take-home message. Và đây là cái mà tôi nghĩ là chúng ta có thể tóm tắt lại để mà chúng ta có thể lưu lại sau cái buổi hội thảo ngày hôm nay. First, that colic and other intestinal discomfort are common conditions which are disruptive for the babies and also extremely frustrating for the parents and the whole family. Và cái tình trạng mà đau con thắt á, thì nó là, và các cái rối loạn khác thì nó là một vấn đề khá phức tạp, và nó không chỉ gây khó chịu cho đứa trẻ mà nó còn gây rất là căng thẳng cho cả gia đình, cho bố mẹ của đứa trẻ. I think I showed you some information that this probiotic is safe for using infant formula. Và tôi cũng đã cho một số những cái thông tin cho thấy rằng cái lactobacillus respiratory thì nó an toàn khi mà chúng ta cho vào cái công thức, sữa công thức của trẻ. And that the current research so far supports that L-retinol may help infants with intestinal discomfort. Và những cái nghiên cứu gần đây cho thấy rằng cái lactobacillus respiratory thì có thể giúp ích cho những cái trẻ mà có những cái trạng khó chịu về đường ruột. And I look very much forward to the new studies that are ongoing to further support the effect of this probiotic. Và chúng ta đang hướng tới những cái nhiều cái nghiên cứu hơn để mà chúng ta có những cái bằng chứng mạnh mẽ hơn ủng hộ cho cái vấn đề này, cái luận này. And finally, so who would like to know what he had became after a while? I would like to know. Và bây giờ cuối cùng thì có ai mà muốn biết rằng cái bé Hiền bây giờ nó như thế nào không? Các ai muốn quan tâm không? Giơ tay lên. All right. So he is now very smiling
because they receive lactobacillus reuteri, and also the family is very happy because they can sleep. Thank you very much. Và chúng ta thấy là cái Hiệp bây giờ rất là vui vẻ bởi vì nó đã được nhận lactobacillus reuteri và nó rất là vui vẻ và nó không còn khóc nữa, và cả gia đình cũng vậy. Và xin cảm ơn tất cả sự lắng nghe của quý vị.